Xin chào các bạn nhé. Đây là cái laptop HP Robox 4430S của anh bạn. Bị cái tình trạng là không có bấm được bàn phím và nhờ tôi thay. Còn đây là cái bàn phím mới mà tôi đã đặt mua về rồi. Bây giờ mời các bạn cùng theo dõi quá trình thay cái bàn phím này nhé.
Như vậy là hôm nay tôi vừa mới chia sẻ xong quá trình thay bàn phím của HP Robox 4430S. Nếu các bạn xem thấy hữu ích, hãy bấm like và đăng ký để nhận được thông báo xem các video chia sẻ tiếp theo. Thiên Phúc Vlog rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của các bạn bằng cách bình luận phía bên dưới video để kênh ngày càng phát triển. Chúc các bạn thành công. Chào các bạn.